Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn mình bỏ ra ít phút cùng với Hana chuẩn bị món bánh bò bông lá dứa nhé. Trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nước cốt dưa. Hana sử dụng 120g đường cát và 200g nước cốt dừa. Mình sẽ cho lên bếp khuấy cho tới khi đường tan, không cần phải sôi. Khi đường tan, mình sẽ tắt bếp và để phần nước cốt dừa này nguội bớt cho tới khi phần nước cốt dừa này còn ấm ấm khoảng 35 độ C là được. Bột thì Hana sử dụng 180g bột gạo. Để bánh mềm xốp hơn, mình sẽ thêm 20g bột mì đa dụng và 8g bột nở. Rây đều hỗn hợp bột này lại. Thêm vào 1/2 muỗng cà phê men khô và trộn đều lên. Sau khi trộn đều hỗn hợp bột và men, mình sẽ cho hết phần nước cốt dưa còn ấm ấm vào. Để làm bánh bò lá dứa, Hana sử dụng 250g nước lá dứa. Nước lá dứa thì Hana sử dụng 250g nước ấm và 40g lá dứa, xay nhuyễn và vắt lấy nước. Nếu thiếu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ thêm cho đủ 250g nha. Để giúp bánh có màu xanh đẹp hơn, Hana sử dụng thêm 1/8 muỗng cà phê hương lá dứa và 1 giọt màu vàng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Khuấy đều cho hỗn hợp bột được hòa quyện với nhau, sau đó lọc qua rây cho hỗn hợp bột được mịn. Cuối cùng mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm bọc lại và đem đi ủ bột khoảng 1 tiếng. Hana sử dụng lò vi sóng để ủ bột. Mình sẽ đặt bột vào lò, thêm 1 ly nước ấm vào. Phần bột này Hana để khoảng 1 tiếng. Sau 1 tiếng, bột đã nổi thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ chuẩn bị sẵn một xửng nước sôi. Bột của Hana sau khi để trong lò vi sóng được 1 tiếng, mặt bột có rất nhiều bong bóng vừa lớn vừa nhỏ. Mình sẽ dùng phới lồng để khuấy đều hỗn hợp bột lên khoảng 30 giây. Bột đạt hay không là khi khuấy xong, cô bác, anh chị và các bạn nhìn thấy trên mặt bột vẫn còn li ti những bong bóng nhỏ. Sau khi khuấy đều bột, nếu trên mặt bột cô bác, anh chị và các bạn không thấy những bong bóng nhỏ li ti giống như của Hana thì bột đã bị hư và bánh sau khi hấp sẽ bị cay, không nở. Mình sẽ rót bột vào một cái ca có miệng dài giống như của Hana, hoặc là mình có thể dùng giá múc vào khuôn. Hana sử dụng khuôn silicon nên không cần phải thoa dầu. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng khuôn nhôm, mình nhớ thoa dầu để chống dính. Khi rót bột vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ chừa lại miệng khuôn khoảng 0,5cm để một chút bánh nở nhìn đẹp hơn. Nếu mà mình rót đầy quá thì nó sẽ bị tràn ra ngoài. Nếu mà mình rót thấp quá, bánh nở nhìn không đẹp. Để hấp bánh được thành công thì nước phải thật là sôi, lửa phải cao. Mình sẽ hấp khoảng 12 phút. Sau 12 phút, mình sẽ dỡ nắp ra để biết bánh chín hay không. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng tăm xăm vào chánh giữa bánh. Nếu phần tăm không dính bột là bánh đã chín. Vậy là chỉ cần bỏ ra vài phút để chuẩn bị, cô bác, anh chị và các bạn đã có món bánh bò bông vừa mềm vừa xốp, vị ăn lại rất ngon, béo béo của nước cốt dưa, thơm của mùi lá dứa. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Thời gian này Hana có việc nên chỉ chia sẻ vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé.
cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6 tuần sau.